anh em sửa xe tháng vài chục bỏ ra thoải mái. Tất cả toàn ông có tiền. Vài chục Ông vài chục thì quá đơn giản. Có làm hay không mới như ý là có ý tưởng để làm hay không chứ. Công nhận là đi sang đầu quân có mô hình cũng ok. Tao cười gì à? Cười gì à? Có. Phải 30 phút. Nói là bọn đấy giá nó nhẹ nhàng, nó thích hơn. Nó ít người. Nó không ít người, nó cần người luôn. Thế cả mà nó đã thay vào ok lắm. Nó kể cả nó có 3 tiền đạo nhá. Kể cả nó có 3 tiền đạo. Nhưng mà bọn nó cũng 9 linh hoạt. Thằng Phấn nó mà đá trên thì ông Độ ông đứng dưới vẫn quét được. Kể cả đá 2 tiền đạo cũng được. Nhưng nó linh hoạt. Thế cả nó mấy thằng tiền vệ ở dưới, thằng nó chỉ là một thằng thôi. Quan trọng là thắng thua. Nên là nó đá được nào cũng được, nó không tên đẩy. Đúng rồi. Đó. Nó phải con người đá hộ mà thiếu người, nó lo lúc nào chỉ lo là thiếu người. Ra bên này thiếu người. Không biết. Mấy anh em ra. Không thế. Chấn thương. Cặp Nghĩa Trang là nghỉ đấy. Hả? Nghĩ đây. Thế nào? Nghĩ đấy. Mà có con bé con vợ Trang đi cùng ấy. Không ai. Nghĩ đây ngày xưa đá vui như thế. Có con vợ hay đi cùng ấy. Nghỉ rồi. Nghỉ rồi đúng không? Trước đó luôn nhá, thay nghỉ nhá. Rất ý này. Chắc có để cho chấn thương nó nghỉ luôn.